để nó chạm ở trong xương. Now I have to say that I believe that microimplants are overdone very much, but there are certain situations that microimplants are very, very useful for. Thì chúng ta thấy là cái microimplant trong một số trường hợp đó là điều trị. So, in order to understand microimplants, we need to understand what we call entry to orthodontics. Và khi chúng ta nói đến microimplant, chúng ta nói đến cái nhằm chạm chỉnh nha. And Sir Isaac Newton said, for every force, there's an equal and opposite force. Như chúng ta đã biết thì tất cả các lực khi tác động lên trên răng nó sẽ có phản lực bằng nhau về hướng và nó ngược chiều, nó bằng nhau về độ lực, về cường độ lực nhưng mà nó ngược hướng. So, for example, when we place an open coil spring between two teeth, it wants to push the front teeth forwards and also push the back teeth back. Ví dụ như trường hợp chúng ta đặt cái lò xo đẩy ở giữa hai cái răng số 6 và răng số 5 thì nó sẽ làm đẩy các cái răng số 5, răng số 4 và số 3 ra phía trước, nhưng nó đẩy răng số 6 ra phía sau. But if we only want the back teeth to go backwards, we have to hold the movement of these front teeth from coming forwards. Trong trường hợp mà chúng ta chỉ muốn là răng 6 đi ra xa thôi thì sẽ phải là giữ lại toàn bộ răng 3, răng 4, răng 5. So we use these microimplants or tags to control these unwanted side effects. Chính vì vậy mà chúng ta đã sử dụng cái mini implant để chúng ta giữ các cái răng 3, răng 4, răng 5 nó không dịch chuyển để chống lại cái phản lực khi mà đẩy răng 6 ra xa. So this is a tag that's holding the anterior teeth from moving forwards. Như vậy thì cái kép nó là giữ các cái răng khỏi là không bị dịch chuyển ra phía trước. And one of the most difficult movements that we can do is to intrude over erupted teeth. Một cái dịch chuyển răng rất là khó, đó là chúng ta làm đúng các cái răng mà nó đã bị mọc và because once these teeth over-erupt, there's no interocclusal space to restore the missing lower teeth. Khi các răng nó bị mọc thòng dài thì nó sẽ làm cho là nó không có cái khoảng hở, có cái khoảng trống để làm phục hình hàm dưới đối diện. So tags can be very useful in just providing an intrusive force. Như vậy là cái micro implant ấy, thì nó cũng rất là hữu hiệu trong trường hợp mà chúng ta làm muốn răng ở phía sau lên. So we can go from this situation here to now sufficient interocclusal space for placement of an implant. Ta thấy là từ cái hình ảnh ban đầu cho đến cái hình ảnh cuối cùng thì các cái răng này nó đã được làm đúng và nó có đủ chỗ để cho là So these are just examples where we use our tags and very simple mechanics with just a few braces and rubber bands to intrude these over-erupted teeth. Chúng ta thấy là ở đây chúng ta chỉ cần vài cái mắc cài đó, hoặc là cái nó chỉ trên răng 4, răng 5 và răng 6 thôi, và cái chun liên hàm chúng ta có thể làm đúng được ra. And some people can even become more sophisticated and do very involved movements by utilization of these microimplants. Nhưng mà khi trường hợp bệnh nhân đến thì bị khớp cắn hở như thế này thì những trường hợp nó nặng như thế này thì chúng ta cần phải dùng cái microimplant để làm đúng lên rất nhiều. But this type of case would be very heroic. Nhưng mà cái chủ đề này thì nó rất là gọi là anh hùng, giống như là anh hùng. And speaking of the heroics. Và để nói về những cái chủ đề khó như thế này. This boy presents with missing lateral incisors. So the lateral incisors are missing. Đây là một cậu bé mà bị mất cái răng cửa bên. And the deciduous canines are present. Ở đây chúng ta thấy là còn vẫn còn răng sữa. And if you remember what I said in the morning, if the patient was a class 1, I would prefer to open the space for the missing tooth.
Như sáng nay tôi nói là nếu như bệnh nhân có khớp cắn loại 1 ở phía sau thì cái cách mà được sử dụng thì đó chính là chúng ta phải mở quả. And this was a patient's mother who refused to have the space open and wanted the space closed. Tuy nhiên thì mẹ bệnh nhân thì lại không muốn mở quả mà muốn là đóng quả. And this is what we call minimum anchorage, because we have to move this whole molar all the way forward to a class 2 molar relationship if we're going to close the space. Cái trường hợp này chúng ta lại cần cái neo chặt tối thiểu, có nghĩa là chúng ta cần phải dịch chuyển ra phía gần của các cái răng số 4, 5, 6. And we can't afford the anterior teeth to move back at all. Và không muốn là các cái răng cửa nó di chuyển ra phía sau một chút nào nữa. And the problem is whenever we put a force on those teeth, there would be some force making the posterior teeth move forwards and some making the anterior teeth moving back. Vấn đề đó là khi mà chúng ta di chuyển ra như vậy thì khi mà răng sau nó di ra trước thì chắc chắn là răng trước phải di ra sau một phần. So if we don't want the anterior teeth to move back, we need to hold them there and we can utilize a micro implant. Chính vì vậy là khi chúng ta không muốn răng phía trước di chuyển ra sau thì chúng ta phải hỗ trợ của micro implant. And we call that indirect anchorage. Và cái trường hợp như này thì chúng ta gọi là neo chặn gián tiếp. And we can vary it in different ways, but here's showing the micro implant tied into the canine, and that will stop that canine and the central incisors from moving distally. Cái tình huống này nó có thể thay đổi giữa các cái ca khác nhau. Ví dụ trường hợp này thì chúng ta đã buộc cái răng từ cái vít đến cái răng ba, chúng ta buộc bằng cái dây thép để làm sao cho răng không đi ra sau. And this is called direct anchorage, where we're putting the pressure directly onto the micro implant to move the posterior teeth forwards. Đó thì chúng ta sẽ dùng cái chôn chuỗi để chúng ta kéo từ mini implant đến cái răng ở phía sau cùng. But what we need to teach you is how to design a force system to do this in the most efficient manner. Và cái cách mà tôi dạy cho các bạn đó chính là chúng ta thiết kế cái hệ thống lực ra làm sao để cho cái răng di chuyển ra phía trước. So by using the micro implant, we move these posterior teeth forwards, but we don't have a perfect occlusion. It's a compromise. Vấn đề đó là khi chúng ta làm như thế thì chúng ta chưa có được một cái khớp cắn hoàn hảo ở phía sau. But the patient's mother was happy because they were able to avoid 2 implants. Như này là mẹ bệnh nhân đã hạnh phúc rồi, bởi vì là mẹ bệnh nhân không muốn là phải cắm 2 implant. So let's look at a couple of interesting cases. Bây giờ chúng ta sẽ đến một cái ca rất là thú vị. So this patient presents with a missing upper left central, missing upper left lateral, and missing upper right lateral. Ở đây bệnh nhân bị mất răng số 21, răng 12 và răng số 22. So you can see the issues that we have here. Okay, we've got a class 2 buccal relationship on the right side and a class 2 buccal relationship on the left side. Ở đây chúng ta thấy có là khớp cắn loại 2 phía bên trái và bên phải. So we went ahead and we put braces on both the upper and lower teeth. And we're going to close a lot of the spaces in the upper, but once again, there's not sufficient overjet, so we have to take out a lower incisor as well. Thì chúng ta thấy là khi chúng ta cắn mặt phải cẳng trên cẳng dưới chúng ta làm phẳng, thì chúng ta thấy là cái độ cắn chìa nó rất là hạn và nó rất là nhỏ. Chính vì thế mà ở dưới ta phải nhổ bớt một cái răng ở dưới. Now remember, just bear in mind, this case was started over 20 years ago. I would treat it even differently today. Thì cái ca này đã được điều trị cách đây là hơn 20 năm. Bây giờ nếu điều trị lại sẽ khác. So we're basically closing the upper anterior spaces, but we're going to leave the space present for the missing upper left four. Thì ở đây bệnh nhân này chúng ta sẽ đóng khoảng ở phía trước, còn ở phía sau thì sẽ mở khoảng ở răng số 4.
We're not. We're going to close the space on the upper left floor. Chúng ta đóng cái khoảng. Tôi nói lại là chúng ta đóng cái khoảng của cái răng số 4 đằng trên bên trái. So here we are. We're closing up all the spaces. Đóng kín tất cả các khoảng. So we're going to close up all the spaces. And this girl comes in, and she's missing an upper. This should be the upper right side. She's missing the upper right thigh, and we've got a class 3 with spacing in the lower arch. Đây là một bệnh nhân nữ đến, bệnh nhân này bị thiếu một cái răng hàm nhỏ ở phía bên phải và có cái khe cua rất là nhiều trên và dưới. And we're going to talk later about diagnosis of class 3s, but she had a functional shift. Tí nữa thì chúng ta sẽ nói về cái cấp có loại 3, nhưng mà ở đây bệnh nhân này có cái trợ chức năng. So with her, we needed to open the space with this missing premolar to give as much tooth substance as possible in the upper arch. Hợp này là chúng ta sẽ mở khoảng để cho cái răng, để làm răng giả của răng số 1 thiếu. And we ended up with braces on the upper and lower and rubber band wearing, and after about 8 months we got her into this position. Thì bệnh nhân này cũng được gắn mắc cài vào trên và dưới có một chu chữa để đóng khoảng sau 8 tháng. And here we are near completion with beautiful bone here for a future implant in the 1-5 area. Thì ở đây chúng ta thấy là chúng ta đã gần đến cái kết thúc, mình thấy là đã tạo ra một cái khoảng hở trong cái răng số 5. And look at the good root proximity. We've got plenty of room between the roots as well. Nhìn thấy sự gần nhau của các cái chân răng và chỗ này nó đủ khoảng để cho các cái. So here she is finished, and all she needs now is some gingival surgery to make it look perfect. Bệnh nhân này ngay khi tháo hàn thì chúng ta thấy là chúng ta cần phải làm cái phẫu thuật cắt lợi ở trên. And I promise you, after you've done our mini masters program, you can treat all these patients yourself if you want to. Và tôi có thể nói đảm bảo chắc chắn rằng là sau khi các bạn học xong cái khóa học của tôi sắp tới thì các bạn sẽ làm những cái trường hợp này rất là dễ. So this girl comes in and she's missing, I think she's missing something like 14 teeth. These are all deciduous teeth. She's missing, I think, about 14 teeth. Thì chúng ta thấy là một cái trường hợp đây ở một bệnh nhân này bị mất rất là nhiều răng, mất 4 răng. And she actually had previous orthodontics when she was younger. Nhân này đã từng điều trị chỉnh nha khi còn nhỏ. And the main concern today is this over erupted premolar, because now there's no clearance to do an implant in the missing teeth. Cái vấn đề ở đây là cái răng dưới nó bị mọc chồi, cái vùng răng tiền hàm ở cái răng hàm nhỏ nó mọc chồi, làm cho cái răng đối diện nó không còn cái khoảng để làm răng giả. Now, she'd been to 3 other orthodontists who wanted to put full braces on the upper and lower. Thì bệnh nhân này đã đến một cái nha sĩ khác và nha sĩ muốn là gắn mắc cài ở trên và dưới. And she obviously didn't want more braces. Bệnh nhân này thực sự là không muốn đeo mắc cài nữa. So we did some simulations, and we found a treatment plan which would be very, very simple for her, that would address purely this area here. Thì khi mà chúng tôi làm cái mô phỏng ở trên cái máy tính ấy, thì tôi thấy là chúng ta chỉ cần làm một cái điều trị rất là đơn giản cho bệnh nhân này ở đây thôi. So the only braces she needed was these 3 braces. Bệnh nhân này chỉ cần đeo mắc cài này thôi. And we will teach you all the mechanics, but we want to keep this as simple as possible. And the whole idea is to keep orthodontics
as simple as possible. Thì chúng ta nên nhớ là chúng ta hãy làm những cái gì nó đơn giản nhất. Và tôi cũng sẽ dạy cho các bạn cái cách mà chúng ta làm chỉnh nha nó đơn giản nhất. So here we are straightening the tooth, and we've now intruded the tooth. So now the prosthodontist can go ahead and do all the implants that are required for this patient. Và đến bây giờ thì bác sĩ Phúc Bình có thể là phục hồi các cái răng sau. So this is our typical Australian patient. Đây là một trường hợp là bệnh nhân người Úc điển hình. So I tell a lie. This is not our typical patient, but this patient came to see me, and the funny part about this patient was he came to see me, and his biggest concern was some lower anterior crowding. Thế thì có một cái điều rất là thú vị khi mà bệnh nhân này đến với tôi thì bệnh nhân này lại chỉ có phần làm số các vấn đề của răng dưới thôi. So I think this is a good time to let's start on some early orthodontic treatment. And the young child becomes in. Giờ chúng ta là đến lúc chúng ta nói về cái chỉnh nha sớm cho đứa trẻ. But before we do that, let's look at some philosophy of life. Trước khi chúng ta vào chủ đề đó thì chúng ta nói một số các cái triết lý trong cuộc sống. So why do men die younger than women? A lot of people have asked me that question. Tại sao đàn ông thì lại chết sớm hơn là phụ nữ? Có rất nhiều người hỏi tôi như vậy. So I've been doing some research, and here are some reasons why. Thế thì để trả lời câu hỏi này thì cũng đã làm một số các nghiên cứu, vào đây là cái mà trả lời câu hỏi là lý do tại làm sao. Another reason why men can die younger than women. Đây là một cái lý do là tại làm sao mà đàn ông lại chết sớm hơn là phụ nữ. And another reason why men can die younger than women. Đây là một lý do nữa. So, with regards to early orthodontic treatment, when to and when not to treat early, we'll discuss the effective correction of crossbites. We'll discuss a little bit on serial extraction and the management of impacted teeth and management of class 2 and class 3 malocclusions. Để đề cập đến vấn đề mà chỉnh nha sớm thì chúng ta sẽ có cái chủ đề sau, đó là chúng ta sẽ là trả lời xem là khi nào thì chúng ta làm và khi nào thì chúng ta không nên làm chỉnh nha sớm. Thứ hai nữa là chúng ta điều trị một cách rất là có hiệu quả các khớp cánh chéo, rồi là nhổ răng có hướng dẫn, hay là kiểm soát các cái răng lệch hoặc kẹt, rồi là chúng ta điều trị sớm các trường hợp và sai loại 2 loại 3. There's a lot of over treatment in this area of early orthodontics. Thì chúng ta thấy là trong thực tế thì có rất nhiều các trường hợp là chúng ta đã điều trị quá ở giai đoạn này. And early orthodontic treatment is designed to prevent interferences with a normally developing occlusion and correct problems in a developing malocclusion. Thì cái mục đích của điều trị chỉnh nha sớm chỉ được thiết kế là để ngăn những cái tức là để là loại bỏ cái cản trở để có thể là phát hiện để có thể là có được một cái khớp cắn bình thường. Thứ hai nữa là để chỉnh sửa các cái vấn đề trong khi phát triển cái khớp cắn, trong khi khớp cắn nó hình thành. And whenever you are thinking about starting a child early, you must answer this question. Khi chúng ta bắt đầu điều trị chỉnh răng sớm cho trẻ thì chúng ta sẽ phải trả lời các cái câu hỏi như này. Will this early phase of treatment reduce the severity of the malocclusion significantly with the possibility of eliminating it? Liệu là cái điều trị sớm này có làm giảm cái tính nghiêm trọng của sai lệch khớp cắn về sau này hay không? Và cái khả năng chúng ta có thể là loại bỏ nó. If you cannot answer yes to that question, then the patient is better off to wait until a permanent dentition and treat them at that point.
khi chúng ta không trả lời được câu hỏi đó, hoặc là khi mà chúng ta biết là chúng ta sẽ không làm được gì tốt hơn, thì tốt nhất là chúng ta chờ đợi các bệnh nhân chờ về để theo dõi. So the indications for early orthodontic treatment are to correct functional problems, to correct developmental problems, to significantly reduce the severity of the malocclusion, and to relieve psychological problems. Như vậy thì cái chỉ định cho điều trị chỉnh nha sớm thì bao gồm thứ nhất là chúng ta chỉnh các vấn đề về chức năng, thứ hai nữa là chúng ta điều chỉnh các cái vấn đề mà liên quan tới phát triển, tiếp nữa là chúng ta làm giảm cái mức độ nghiêm trọng của sai lệch khớp cắn, và nữa là chúng ta giải quyết các vấn đề về tâm lý. So for me, I would like to treat class 2 and class 3 functional issues. Với tôi thì tôi sẽ điều chỉnh sớm những trường hợp mà có loại 2 loại 3 trợ chức năng. Severe anterior open bites and cross bites which are associated with functional shifts. Những trường hợp mà khớp cắn hở ở phía trước nặng, rồi những trường hợp mà khớp cắn chéo liên quan tới trợ chức năng. Severe crowding. Khớp gãy nặng. And patients that warrant serial extractions. Và bệnh nhân này muốn là có sẽ nhổ răng có hướng dẫn. And patients who may have moderate crowding where we can utilize the valuable leeway space. Hoặc trong trường hợp mà bệnh nhân này có khớp gãy trung bình mà chúng ta có thể sử dụng cái khoảng leeway để chúng ta giải quyết. So here's a patient who has an anterior crossbite and has an associated functional shift. Nhiều bệnh nhân này có khớp cắn chéo và có trượt chức năng. And if we left this untreated, he's going to push these lower anterior teeth forwards and cause significant recession and bony problems. Nếu như trường hợp này không được điều trị thì chúng ta sẽ thấy là nó sẽ làm càng ngày nó làm đẩy hai cái răng cửa dưới ra phía trước và dẫn tới tiêu xương và tụt lợi và dẫn đến các cái vấn đề về nha chu dưới. He's also more prone to developing a class 3 malocclusion as well. Và bệnh nhân này sẽ dễ dàng bị cái phát triển thành khớp cắn loại 3. Now this can be treated in many different ways, either with a removable appliance, aligners, partial braces. There are many different options. Và để điều trị bệnh nhân này thì cũng có rất nhiều cái phương cách để có thể điều trị. Có thể là dùng mắc cài, có thể dùng tháo lóc, có thể là dùng thay dây trong. But the goal remains the same, that we want to move the teeth out of crossbite and out of the interference. Nhưng mà cái mục đích cuối cùng là giống nhau, đó là chúng ta muốn điều chỉnh khớp cắn chéo và làm sao mà răng trên nó thể phản ứng ngoài răng dưới. So what's very easy and very predictable is just some partial braces. Và một cái cách mà dễ nhất và hiệu quả nhất đó là chúng ta sử dụng cái mắc cài đoạn ở hàng trên. So we can move the upper teeth, we can advance the upper anterior teeth. Chúng ta có thể là đưa ra các răng phía trước. And in 9 months we can resolve that problem and fix up the issue with early orthodontic treatment. Sau 9 tháng thì chúng ta đã chỉnh được cái khớp cắn chéo. But many of you will see the patient who has a posterior crossbite, where the upper arch is biting inside the lower arch. Chúng ta cũng gặp rất nhiều trường hợp là bệnh nhân này có khớp cắn chéo ở phía sau, trong đó là cái răng hàm trên nó cắn vào phía trong của răng hàm dưới. And most of these patients who have a unilateral crossbite actually have a functional shift as well, and the midlines are no longer coincident. Và có rất nhiều trường hợp thì chúng ta thấy là cái khớp cắn chéo này đi kèm với trượt chức năng, nên là nó làm cho cái lệch nhịp giữa. But even though it looks unilateral, it's actually a bilateral problem. Dù là chúng ta nhìn thì ở một bên thôi, nhưng mà thực tế thì nó lại là bị hai bên. Because when you manipulate the mandible into centric relation, the buccal cusp of the upper align with the buccal cusp of the lower, and it's very uncomfortable, and the mandible has to slide to one side to achieve maximum intercuspation. Bởi vì sao? Bởi vì là khi mà nó đến cái điểm mà cản trở sớm ấy, nó với chạm thì chúng ta thấy là cả hai bên nó đều có cắn chéo, và lúc này là
cái răng phía sau hàm trên nó cắn trực diện với lại răng phía sau hàm dưới. Nhưng mà do là cái cơ thể mình nó muốn tìm cái vị trí mà có nhiều cái điểm chạm khớp nhất, cho nên là em phải trượt sang một bên. So even though it looks like a unilateral problem, it's actually bilateral in nature. Như vậy chúng ta thấy là mặc dù là chúng ta nhìn thấy dường như chỉ ở một bên, nhưng về bản chất là nó chéo cả hai bên. And you will normally see a midline discrepancy because of the functional mandibular shift. Và ở đây chúng ta nhìn thấy là cái đường giữa thì bị lệch, hay là do là cái trượt sang bên. And there's a difference between the type of appliances we use. That we can use an orthodontic force or an orthopedic force. Và có sự khác nhau giữa cái nong hàm hoặc là nong răng và nong xương. Thì có hai loại lực khác nhau chính, đó là lực chỉnh răng và lực xương. And an orthodontic force is one that tends to move the teeth and bone forms with it, whereas the orthopedic one changes the bony structure. Thì với lại cái mà để chỉnh răng đơn thuần thôi, thì cái này đó là với cái lực để chúng ta mục đích là chúng ta chỉ làm dịch chuyển răng và xương ổ răng thôi. Thế còn với lại chỉnh hình xương thì lúc này là chúng ta sẽ dịch chuyển, chúng ta nong rộng cả cái cấu trúc xương. So there are different schools of thought here, whether we do slow expansion or we do rapid expansion. Và có hai trường phái, đó là một là nong chậm và hai là nong nhanh. And I believe in doing rapid expansion because that will give you the greatest bony change, which is what we're trying to do, trying to get skeletal correction. Tôi tin rằng là với lại cái nong nhanh thì chúng ta sẽ đạt được xương, chúng ta nong được cái cấu trúc của xương. Slow expansion can work in the very young mixed dentition where the bone is very soft. But once we get to the age of 9, 10 and older, it doesn't work very well at all. Chúng ta thấy là với lại cái nong chậm thì khi mà bệnh nhân còn nhỏ tuổi còn răng sữa thì ok, chứ còn khi mà bệnh nhân lớn hơn khoảng 8, 9, 10 tuổi thì nó không có hiệu quả để nong được xương. So a patient like this that who's very young and has a unilateral crossbite can be treated with anything. Anything will work. Ví dụ đây là một cái trường hợp là bệnh nhân này nó rất là nhỏ, có góc chéo một bên thì chúng ta có thể là dùng bất kỳ một cái loại hàm nào cũng có thể nong được bệnh nhân này. So provided the child will wear the removable appliance, that can work too, but you need good cooperation. Cái trường hợp này chúng ta có thể cho trẻ đeo cái hàm khóa lắp rất là tốt, miễn là cái hợp tác của đứa trẻ tốt. So 5 months we can correct it, but this is because the patient is very, very young. Chúng ta chỉ cần nong sau 5 tháng là ok rồi, bởi vì lý do là bệnh nhân cũng rất là trẻ. The majority of patients will be like this. And we bệnh nhân thì chúng ta phải dùng cái hàm như thế này. And what we do is we do one turn a day. Cách chúng ta nong đó là một vòng một ngày. For approximately 6 weeks. Trong khoảng xấp xỉ là 6 tuần. And that gives us about 8-9 millimeters of expansion. Và cái này nó sẽ cho chúng ta khoảng 89 mm. And you'll see a large midline diastema open, which is a sign that we've actually split the mid-palpal suture. Và đồng thời đó, khi chúng ta nhìn thấy một cái khoảng hở giữa hai cái răng cửa giữa thì có nghĩa là chúng ta đã mở được. If you don't see the diastema open, it means that the suture has not split and you haven't got proper skeletal expansion. Khi mà hai cái răng cửa nó chưa tách nhau ra thì chứng tỏ rằng là chúng ta chưa thực sự là có được nong xương. So once you've stopped the expansion after 6 weeks, that diastema will close up. That's normal. Và sau 6 tháng thì chúng ta thấy là cái khe cưa này nó dần dần nó được đóng lại. You can also use a bonded expander that does the same thing. Hoặc là chúng ta cũng có thể dùng cái nong nhanh nhưng mà cái loại là dán lên trên mặt răng như này cho cái hiệu quả tương tự. And there are different indications for a bonded expander, but they are very difficult to remove later. Thì có một cái sự khác biệt với cái loại dán là như này,
Đó là về sau chúng ta tháo ra thì nó hơi khó. So we prefer to avoid this if at all possible. But there are some cases that this is the best option. Như vậy là chúng ta tránh làm cái ốc nong nhanh cái loại này, nhưng mà tuy nhiên trong một số trường hợp thì chúng ta phải chỉ định. And many years ago, this quad helix was a very popular option where it would push on the teeth, expand the jaw. Thì chúng ta thấy, trước kia chúng ta thấy là cái quad helix nó rất là phổ biến, dùng là để nâng rộng hàm trên. But it's really an orthodontic movement because it's just pushing purely on the teeth, and you'll never see that midline diastema open. Hence, there's very little skeletal expansion. Nhưng mà chúng ta thấy là cái loại này thì nó chủ yếu là nó nâng răng thôi. Còn hiếm khi mà chúng ta dùng quad helix mà chúng ta lại thấy có cái khe cơ giữa hai cái răng cửa giữa. Vì thực tế thì nó chỉ nâng răng chứ nó chưa nâng xương. The quad helix works very well to rotate molars. To rotate the molar, it's very effective. That's its main use. Cái quad helix thì nó chỉ rất là tốt trong những trường hợp mà cái răng sáu bị xoay. This is my preferred method of expansion, what we call a rapid palatal expansion appliance, or some people call it an RPE. Đây là cái dạng mà ốc làm cái hàm nong nhanh mà tôi thích nhất. Thì cái này mọi người có thể gọi tắt là RPE. And this is how it works. You do one turn a day, for about 6 weeks, and the diastema will open. Đến khi mà cái khe cơ nó xuất hiện. So let's show you some patients. Bây giờ chúng ta đi vào một số bệnh nhân. So this girl has a bilateral posterior crossbite. Bệnh nhân này có phần chéo phía hai bên. But you can also see that her midlines are coincident. Nhưng mà có một cái là chúng ta nhìn thấy đường giữa thẳng. So we go ahead and we place our expansion appliance in. Là cái hàm nong nhanh. And usually what we do is one turn a day, which is about 1/4 millimeter of expansion. Chúng ta sẽ nong một vòng một ngày tương ứng với là 0,25 mm. We usually do about 6 weeks of this active expansion, which is about the equivalent of about 8 or 9 millimeters. Thì sau khoảng 6 tuần năm thì chúng ta sẽ đạt được cái mà chúng ta mong muốn, thông thường nó khoảng 5 hoặc từ 8 đến 9 mm. But we see the patients in 3 weeks just to make sure that that diastema has opened. Nhưng mà chúng ta sẽ phải hẹn gặp bệnh nhân sau 3 tháng, sau 3 tuần năm, bởi vì chúng ta xem và kiểm tra xem liệu đã có cái cơ giữa hai răng cửa giữa chưa. If the diastema has not opened, then we have not got palatal expansion. Nhưng sau 3 tuần mà bệnh nhân đến thì chúng ta không nhìn thấy có cái cơ thì chúng ta là răng cửa xương. This shows you we don't normally see this much diastema, but we must see some diastema. Thì không phải luôn luôn là chúng ta có được những cái trường hợp mà chúng ta đang mở rộng như thế này, mà có những trường hợp chúng ta chỉ thấy là nó cắt cái khe giữa hai răng cửa ra một chút. And we always want to over-expand. Và chúng ta luôn là phải nong quá một chút. So what we want to see, we want to expand so the palatal cusp of the upper is just touching the buccal cusp of the lower, because we know it's going to relapse slightly. Thì khi mà chúng ta nong quá có nghĩa là chúng ta làm sao mà cái đỉnh của cái bún trong và trên nó sẽ chạm vào cái đỉnh trong và trên. And this is a very good example. We've expanded so the palatal cusp of the upper is just hitting the buccal cusp of the lower, and then it will just relapse back a little bit. Đấy thì chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh là khi mà chúng ta nong quá thì cái múi trong của hàm trên nó sẽ khớp vào múi ngoài của hàm dưới, thì khi mà nó tái phát nó sẽ làm cho cái đường múi sẽ tốt. So going back to that previous patient, we did our expansion, and you can see how this screw is now way open, which is a sign of the amount of expansion that we've done. Thì chúng ta thấy là chúng ta quay trở lại với bệnh nhân vừa rồi, thì đây là sau khi mà bệnh nhân nong, chúng ta nhìn thấy cái ốc nong, chúng ta thấy nong được rất là nhiều. And usually I leave this expansion appliance in place for about
that 9 to 12 months to allow time for the suture to stabilize. Sau khi chúng ta nong kết thúc thì chúng ta sẽ phải để cái hàm nong này khoảng là từ 9 đến 12 tháng. Mục đích là để cho ổn định cái vùng xương ở chỗ nong. And so we now are able to place some braces on whilst we've got the RPE in place to stabilize. Chúng ta nhớ là chúng ta phải để ống nong nhanh để làm giữ ổn định. So this first phase of treatment took a total of 12 months. Như vậy thì toàn bộ cái giai đoạn đầu thì nó diễn ra trong vòng 1 năm đến 2 tháng. And in all honesty, 12 months should be the maximum that we do first phase of treatment. Otherwise, we burn the children out. Ta nhớ rằng là cái thời gian là 1 năm đó là cái thời gian tối đa để chúng ta làm cho đứa trẻ, chứ nếu không mà chúng ta làm dài hơn thì chúng ta sẽ trẻ. So here we are with, again, a unilateral posterior crossbite and an anterior open bite. Cái trường hợp này là đứa trẻ nó có cánh chéo một bên, phía bên phải và đồng thời là có cắn hở ở phía trước. So remember, every time we do early treatment, we ask ourselves the question, are we going to reduce the severity of the malocclusion significantly? And in this case, yes we are. Thế thì chúng ta cũng phải phải hỏi, đặt câu hỏi là liệu chúng ta điều trị sớm thì có làm giảm được cái sự nặng của cái tình trạng khớp cắn này không? Câu trả lời là có. So we placed an RPE in. Chính vì thế mà đặt cái ống nong nhanh ở trên. And now we've expanded the upper arch. And once we complete the expansion, we then proceed with placing some partial braces on the upper teeth. Ở trên thì là chúng ta gắn mắc cài, chỉ có từ răng ban đến răng ban. So this would have been placed about 4 months after we started. Chúng ta thường là đặt cái mắc cài sau khi chúng ta nong khoảng 4 tháng. And here we are at 9 months into treatment. Bệnh nhân sau 9 tháng điều trị. So this is where we finished this patient, before on the left and after on the right. Như vậy chúng ta thấy là hình ảnh bên trái là trước và bên phải là sau. Now this patient will still require a second phase of treatment later. Và chắc chắn bệnh nhân này sẽ cần phải có cái điều trị spa sau. But they are but we've reduced the severity of the malocclusion significantly, and this has been a great first phase of treatment. Như vậy thì thấy là chúng ta đã giảm được cái tính nghiêm trọng của cái giai đoạn khớp cắn ban đầu, và điều đó nghĩa là chúng ta đã điều trị sớm thành công. So let's discuss the management of class 2 and class 3 malocclusions in the early treatment. Giờ chúng ta sẽ đi vào kiểm soát giai đoạn khớp cắn loại 2 loại 3 trong điều trị sớm. So we basically have two types of class 3 malocclusions. Nhìn chung thì chúng ta có hai cái loại khớp cắn loại 3. We have the true skeletal class 3, and that's a really difficult malocclusion that usually requires surgery. Chúng ta có hai loại thứ nhất đó là loại 2 do xương thực sự, thì loại này rất là khó và đòi hỏi. But many of your class 3s, especially in the early dentition, are pseudo class 3s. Thì chúng ta thấy là có rất nhiều trường hợp là chúng ta gặp loại 3 hay cái bé khi mà bệnh nhân bé đã có loại 3. And what do we mean by a pseudo class 3? Và có rất nhiều trường hợp là chúng ta có cái khớp cắn loại 3 giả, gọi là pseudo class 3. Điều đó có nghĩa là gì? This is the key to whether or not you're going to treat a class 3 patient. Và đó chính là cái mấu chốt giữa là chúng ta có điều trị chỉnh nha sớm hay là không. So, can we get this patient into an edge-to-edge bite in centric relation? Liệu bệnh nhân có thể cắn được khớp cắn đầu chặn đầu không ở trong vị trí quan tâm?
So if we can get that patient into an edge-to-edge bite concentric relation, then all we need to do is move the uppers forwards a little bit, the lowers back. Thế thì cái điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là khi mà bệnh nhân cắn được đầu chạm đầu ở khớp cắn ở tương quan tâm thì có nghĩa là ở cái hàm dưới này nó bị lùi ra sau một tí chút. So, the key, if you can't get the patient edge to edge, you do not treat them. Nếu trong trường hợp mà bệnh nhân không thể nào cắn được đầu chạm đầu thì chúng ta đừng có điều trị. Now there's one caveat on this. Caveat being, provided you can move the upper teeth forwards and or move the lower teeth back. Như một cái trường hợp mà trước đó thì chúng ta thấy là bệnh nhân có thể cắn đầu chạm đầu. Trên trường hợp này chúng ta có thể di chuyển trên ra trước và dưới ra sau được. Because what would happen if the upper teeth were already severely proclined, trying to compensate for the class 3, I can't move them any further forwards. Yeah. Những cái trường hợp mà chúng ta thấy là cái trục răng cửa nó đã nạp ra trước quá nhiều thì chúng ta không thể nào mà chúng ta lại làm cho nó nạp hơn để bù trừ được nữa. So the key here is, can we get them edge to edge? And if so, can we then move the upper teeth forwards and or move the lower teeth back a little bit? Cái key đó là ở cái chỗ là thứ nhất là bệnh nhân có thể cắn đầu chạm đầu. Thứ hai nữa là chúng ta có thể là chúng ta nạp cái răng cửa trên ra trước một chút và đồng thời cũng là đưa cái răng dưới ra sau một chút. And it doesn't matter how much of a reverse overjet there is, that's irrelevant. Với cái loại 3 thì nó không liên quan tới là cái độ cắn chìa âm là bao nhiêu, không liên quan. Because all it means is the jaw slid forwards that far. That doesn't mean it's a problem. Nó chỉ có một ý nghĩa là cái hàm dưới nó bị trượt ra trước nhiều chứ nó không nói lên cái vấn đề cốt lõi của bệnh nhân. So the ideal situation is to be able to get the patient edge to edge, and the upper incisors to be retrusive and the lower incisors to be slightly protrusive. Vấn đề chính đó là khi mà bệnh nhân cắn đầu chạm đầu ấy, thì chúng ta xem là nếu như răng cửa trên mà nó gạt ra sau một chút, còn cái răng cửa dưới thì nó lại đưa ra trước một chút. And then we can eliminate the functional shift. Và sau đó khi chúng ta loại bỏ được cái khớp cắn trượt chức năng. So the question that we always have, can we get them edge to edge? Thì cái câu hỏi mà chúng ta phải đưa ra đó là liệu bệnh nhân có cắn được đầu chạm đầu hay không? And if we can get them edge to edge, can we advance the upper teeth? Khi mà bệnh nhân không cắn được đầu chạm đầu thì chúng ta sẽ phải hỏi câu hỏi là liệu là chúng ta có thể đưa răng cửa trên ra trước được không? And or can we retrocline or move the lower teeth back at all? Đi kèm với hoặc là và liệu chúng ta có thể đưa được răng dưới ra sau được không? So the contraindications for treating these early class 3s is if there is no COCR shift. In other words, it's not a pseudo class 3. Một cái dấu chỉ định cho điều trị sớm loại 3 đó là không có trượt tương quan tâm và lồng ngực nếu đa, điều đó có nghĩa là bệnh nhân này không trượt chức năng. Or if it is a pseudo class 3, are there already significant dental compensations? Khi mà bệnh nhân này có cái loại 3 giảm thì chúng ta xem là nó đã có thực sự là nó có cái sự bù trừ về răng hay không? In other words, are the upper teeth already proclined, and or are the lower teeth already very retrusive or retroclined? Có nghĩa là liệu là cái trục răng cửa trên nó có đùa ra phía trước và răng cửa dưới nó ngả ra sau không? So, even though this looks like a severe class 3, if you can get them edge to edge, then the rest is very easy. Như trường hợp này bệnh nhân thực sự là bệnh nhân lúc đầu có khớp cắn chéo nhưng bệnh nhân lại có khả năng cắn đầu chạm đầu, cho nên nó là trường hợp đơn giản. And let's show you what I mean. Sẽ chỉ cho các bạn xem là tôi nói như thế nào. So this looks like a severe class 3.
Trường hợp này thì trông nó là một trường hợp ở đại đa rất là nặng. And we see this all the time. Thường là chúng ta rất hay gặp. This patient went to 4 orthodontists and they all said you need surgery. Nhân này đã đến 4 nha sĩ, đến 4 bác sĩ chỉnh răng thì đều nói là phải phẫu thuật. But I could get this patient edge to edge into centric relation. Hôm nay thì bệnh nhân này, tôi lại bảo bệnh nhân có thể cắm được đầu chọc đầu răng cửa. And so I said to myself, can I move the upper teeth forwards and or the lower teeth back? And my answer was, yes, I can. Thế thì bệnh nhân có hỏi là liệu là khi mà tôi đặt cái này thì tôi sẽ phải đặt ra câu hỏi là liệu tôi có thể đưa răng cửa trên ra trước được không? Hoặc là tôi có thể là kéo lùi răng sau được không? Thì câu trả lời là có thể làm được. So I used an RPE in conjunction with a reverse pull face mask. Chính vì thế ở trường hợp này là tôi sẽ dùng kết hợp năm nhanh và face mask. And now I'm going to pull the entire upper jaw forwards. Bây giờ tôi có thể kéo được toàn bộ phần trên ra trước. But I only have to pull the upper jaw forwards by about 2 millimeters because they have edge-to-edge bite. Cái trường hợp này tôi kéo dùng cái face mask kéo ra trước khoảng 2 mm, từ cái tư thế là đầu chọc đầu ra trước 2 mm. And this was a patient 3 months later. Sau 3 tháng, đây hình ảnh bệnh nhân. That was a patient 3 months later. This was a patient 3 years later without any other treatment. No braces. Trường hợp này là sau 3 năm điều trị, chúng ta thấy là chúng ta không cần phải điều trị gì thêm nữa. So from where they started from, here, Để chúng ta đây là cái mà bắt đầu. they had 3 months of a face mask. Bệnh nhân này thì đeo face mask trong 3 tháng. And then we did nothing and waited till all the permanent teeth came through. Sau đó thì không có làm gì cả, chỉ có chờ các răng vĩnh viễn nó thay. Now, do you think that we reduced the severity of the malocclusion significantly? Như vậy thì đến đây chúng ta có thấy rằng là mình đã có khả năng là làm giảm nghiêm trọng sai lệch khớp cắn không? Because the theory is that if we can get the upper teeth in front of the lower teeth, the upper jaw stops the lower jaw from growing as fast as what it normally would. That's the reason we need to do it. Về mặt lý thuyết mà nói thì khi mà chúng ta làm răng ở trên ra bên trước có độ cắn triển dương tính thì lúc này chính cái răng ở trên nó giống như một phương tiện giữ cho cái hàm dưới nó không trở ra trước. And look at the difference in profile. And all we did was eliminate the functional shift. She looked very protrusive because the mandible slid forwards. Ta thấy là ở đây là cái hình ảnh bệnh nhân thấy cái sự thay đổi trước và sau điều trị rất nhiều, đúng không? Cái mà chúng ta làm đó là chúng ta loại bỏ chức năng. And that was just done without reverse pull face mask. Và cái này điều trị không cần phải face mask. But the principles don't change. Nhưng mà cái nguyên tắc thì nó không thay đổi. So this girl comes in and she's got a class 3 again. Thì có cấp vấn đề 3. And the first thing I'm going to do is to say, can I get her edge to edge? Is she a pseudo class 3? Thì câu hỏi đó là liệu mình có thể cho bệnh nhân cắm đầu chọc đầu được không? Nếu mà có thì đó chính là cắm loại đa dạng. And she was a pseudo class 3. Bệnh nhân này thì không phải là loại đa dạng. So then I asked myself, can I move the upper teeth forwards and or move the lower teeth back? Khi đó thì tôi đặt ra câu hỏi thế liệu tôi có thể đưa răng cửa trên ra trước được không và đưa răng cửa dưới ra sau được không? And I have spaces here, so I believe I can move the lower teeth back. Thì ở đây tôi có các cái khe cưa thì tôi có thể là di chuyển các răng trước ra sau được. So I put some upper and lower braces on. Vậy là tôi đặt áp cài trên hàm dưới. And you can see here that I can get her edge to edge. Ở đây chúng ta nhìn thấy là tôi có bệnh nhân có thể cắt đầu chọc đầu. And now I'm going to retract the lower teeth. Và bây giờ bệnh nhân có
khe ở dưới. And I've corrected the functional shift. Tôi đã điều chỉnh được cái chức năng. And then at that point, I can remove the braces and just wait until she fully develops, and then we can consider a second phase of treatment. Và sau đó khi đến giai đoạn này là tôi tháo toàn bộ các mắc cài và đợi cho các răng thực tiễn lâm mỏng. And that first phase of treatment took about 9 months. Giai đoạn đầu mất khoảng 9 tháng. So, early treatment for class 3 is very simple. Thế còn điều trị sớm cho loại 2 thì cũng rất là đơn giản. Is it a pseudo class 3? Liệu có phải là loại 2 giả hay không? Can I get the patient edge to edge? Bệnh nhân có thể cắm đầu chạm đầu. And if so, can I then move the upper teeth forwards and or the lower teeth back? Nếu như mà như vậy thì liệu là có thể là kéo lùi được cái hàm trên ra phía sau hoặc hàm dưới ra phía trước được không? So let's discuss the class 2 malocclusion. Bây giờ là chúng ta thảo luận về cái sai lệch thuốc loại 2. So we can break it down into the growing patient or the non-growing patient. Chúng ta sẽ chia ra làm 2 mảng, đó là bệnh nhân đang tăng trưởng và bệnh nhân hết tăng trưởng. And we're going to talk about the class 2 malocclusion in the growing patient. Giống như là khi mà chúng ta chia cái loại 3 thành cái lúc trước thì chúng ta chỉ có nói là điều trị cái loại 3 ở trong bệnh nhân mà đang tăng trưởng thôi. So here's the patient with a class 2 malocclusion, usually associated with an excessive overjet. Thường là cái loại 2 thì nó liên quan tới lại của chấn chìa tăng. And they've got a retrognathic mandible. Bệnh nhân này có lùi hàm dưới. So do we treat this patient or not? And what are their options? Vậy chúng ta có điều trị hay không? Thì đây là những cái có thể làm cho bệnh nhân. And my goal is to resolve skeletal malocclusions as early as possible whilst they're still growing. Và cái mục tiêu của tôi là tôi chỉ làm sao mà cho cái tương quan xương nó được tốt khi mà trẻ đang tăng trưởng. But there are many different ways that we can do so, and we'll talk in our course far more about all the different options. Thế thì cái này sẽ có rất nhiều các cái giải pháp, thì cái điều này sẽ được tôi đề cập ở trong cái bài giảng của module trong lớp học chỉnh A 2 năm tới. But for the purpose of this discussion, we'll talk about growth modification with removable plates, headgear. Chúng ta có thể là thay đổi cái sự tăng trưởng, ví dụ như là chúng ta cho đeo headgear. And there are many different types of removable plates that we can use. Hoặc là chúng ta dùng một số các loại khác. And this is the theory that you put a plate in and it moves the jaw forwards. Ví dụ như khi mà chúng ta đặt cái hàm vào và chúng ta di cho cái hàm dưới ra trước. And the theory is that the condyle here is the growth center of the jaw. Về mặt lý thuyết, đó là khi đó chúng ta sẽ coi là cái lồi cầu là trung tâm phát triển. So the theory here is that we're stimulating growth of the condyle by bringing it forwards. Và lý thuyết là khi mà chúng ta đưa hàm dưới ra trước thì nó sẽ tạo ra sự tăng trưởng của phía lồi cầu. In other words, we're stretching the musculature. Hay có thể là cái cách khác là chúng ta còn phải là tác động lên cái hệ thống cơ. And when we do that, the condyle adapts and responds with growth. Khi chúng ta làm như vậy, điều đó có nghĩa là chúng ta sẽ làm cho cái lồi cầu này nó thích nghi với vị trí mới, và như vậy là nó tác động đến sự tăng trưởng. So the initial theory and the assumption is we're going to put pressure on the condyle and we're going to make that jaw grow. Như vậy về mặt lý thuyết thì có nghĩa là khi chúng ta làm như vậy, chúng ta tạo ra một cái khối căng ở phía sau và nó tạo ra sự tăng trưởng của lồi cầu. And then once we do that, we put braces on afterwards.
Once we've got growth of the jaw, we've got a class 1 buccal relationship, we put braces on to lock in the occlusion. Và khi mà chúng ta có được cái tương quan với một thì lúc này chúng ta gắn một cài để làm sao chúng ta tạo khóa được khớp cắn. So here we are, we placed our bionator. Đây là trường hợp bệnh nhân này được đeo bionator. And remember, it's all a piece of plastic, and the teeth do not know if it's a bionator or if it's a twin block. It only responds to a force system. Thì chúng ta thấy là khi chúng ta cho bệnh nhân đeo các hàm khác nhau thì bản thân bệnh nhân không có cảm nhận được là cái loại hàm nào, mà cái quan trọng đó là cái lực nó ra làm sao, cái hướng lực. So we started off like this. Then after the bionator, we've taken this patient to a class 1 position and we put braces Khi dùng on. cái bionator, ta thấy là chúng ta được cái khớp cắn loại 1. And then we finish off with our braces. Sau đó thì chúng ta kết thúc cái ca này. But if you look very closely, her profile isn't always that much better. Chúng ta xem này, khi mà chúng ta nhìn ảnh sau điều trị thì thấy rằng là cái mặt nghiêng sau khi điều trị không đã thẩm hơn so với trước. And we'll discuss the reason why in a minute. Chúng ta sẽ thảo luận là lý do tại sao. And the bionator is just one type of removable functional appliance. There's hundreds of them. Cái bionator nó chỉ là một cái loại hàm chức năng thôi. Chúng ta có thể đến hàng trăm cái loại cái hàm như này. And there's other appliances that can be fixed in the mouth that do exactly the same thing. And one of them is called the Herbst appliance. Thì có một cái loại khác đó là cái khí cụ cố định. Cái này có thể gọi đây là khí cụ hớp. And the advantage with the Herbst appliance is that it's cemented in the mouth and the patient cannot remove it. Thì có cái ưu điểm chính của hàm hớp đó là nó được bám chặt trong miệng cho nên bệnh nhân tháo ra được. And as such, it's active for 24 hours a day and we get predictable results. Và chính vì vậy mà nó sẽ active trong 24 giờ một ngày và có hiệu quả. We have predictable results and we have predictable treatment times. Thế thì với trường hợp này thì chúng ta có cái kết quả có thể tiên lượng được trước và cái thời gian điều trị chúng ta có thể dự đoán được trước. Tiên lượng được trước. But once again, the teeth do not know the difference. The teeth do not know whether there's a Herbst appliance in place or there's a bionator or a removable twin block. They respond to a force system. Một lần nữa tôi nhắc lại đó là bản thân răng nó không thể phân biệt được đâu là loại cố định, đâu là loại có lắp, mà nó chỉ có cảm nhận được với cái lực thôi. Với cái lực thì nó sẽ làm thay đổi tương quan. So let's explain, how does a Herbst appliance work? Or how does any functional appliance work? Bây giờ chúng ta sẽ đề cập đến là cái hàm chức năng nó tác động như thế nào. So remember I said in theory we grow the condyle. Thì như tôi đã nói về mặt lý thuyết thì đó là chúng ta làm tăng trưởng cái lực cầu. But what also happens is we put pressure on the lower teeth and they start to move forwards. Một cái khác nữa đó là chúng ta tạo cái vùng nén ở vùng cằm, nên làm cho cằm nó sẽ phát triển ra trước. And remember, Sir Isaac Newton, for every force there's an equal and opposite force. Nhớ rằng là tất cả các lực đều có phản lực. So if we have a forward force on the mandible, we have to have a distal force on the maxilla. Như vậy thì ở đây chúng ta có lực đẩy hàm dưới ra trước, thì đồng thời cũng có lực là đẩy lui hàm trên ra sau. So what will happen is, with that distal force of the maxilla, the upper teeth start to tip back a little bit. Thế vậy thì với lực như vậy thì nó sẽ làm cho cái răng cửa trên nó sẽ bị đẩy lui ra sau và xuống dưới. And we also obtain what we call a headgear effect, because we're pushing on the maxilla back. Và cái khi mà răng di chuyển thế thì chúng ta gọi là hiệu ứng headgear, vì lúc này nó đẩy cái răng cửa trên ra sau. And by that I mean, in normal growth, the maxilla and mandible
grows downwards and forwards together. Và như vậy thì cái hàm trên và hàm dưới nó sẽ phát triển xuống dưới và ra sau. So if you hold back the growth of the maxilla, then the mandible just catches up. Nếu chúng ta giữ cái hàm trên như vậy thì cái hàm dưới nó sẽ bị chặn bởi cái hàm trên. And that's what we call the headgear effect. Ta gọi đấy là hiệu ứng của headgear effect. So let's say you have a 10mm overcheck. Đây tưởng tượng chúng ta có 10 độ cán chìa, có 10 mm cán chìa. I would expect that we're going to reduce that overcheck to 1mm, but we do so by the following. Tôi giả sử là cái mục tiêu cuối cùng mà tôi muốn cái độ cán chìa chỉ 1 mm, ta sẽ làm theo như sau. So we might get only 2mm of extra condylar growth. Ta sẽ có 2 mm tăng trưởng thêm của đầu cầu. We might get 2mm of the lower incisors coming forwards. Chúng ta sẽ có 2 mm là do cái vùng cằm và vùng cửa di ra trước. We might get 2mm of the upper incisors going backwards. Và chúng ta có cái đường giữa của hàm trên nó di chuyển ra phía sau, có cái răng cửa của hàm trên di chuyển ra phía sau khoảng 2 mm. And we might get 2mm of retardation growth of the maxilla. Và chúng ta hy vọng là cái hàm dưới nó còn tăng trưởng, nó tăng trưởng 1 mm nữa. So in other words, it's not just purely condylar growth. It's what we call dentoalveolar changes, both in the maxilla and in the mandible. Như vậy thì nó không chỉ đơn thuần là chỉ có mỗi cái tăng trưởng của đầu cầu, mà nó còn là cái sự kết hợp của cả tăng trưởng xương rồi tăng trưởng răng, rồi là cái sự thay đổi về răng. So when we do sự phát triển còn lại ở dưới. When we have a diagram of the appliance, it's shown the same way. The condyle theoretically grows. Then Tương tự như we vậy take khi chúng ta có mô phỏng cái hàm như thế này, chúng ta sẽ có tăng trưởng của đầu cầu. and we take the class 2 patient to a class 1. Chúng ta sẽ di chuyển bệnh nhân từ cấp có loại 2 sang cấp có loại 1. And my aim is just to take the class 2 patient to a class 1. That's all I care Và about. mục đích của tôi cuối cùng đó là cái mục tiêu cuối cùng tôi sẽ chuyển từ cấp có loại 2 về loại 1. So once again, this patient was treated over 20 years ago. Đây là một trong hợp bệnh nhân tôi cũng được điều trị cách đây hơn 20 năm. So we placed the hertz appliance here Chúng ta cho bệnh nhân đeo hớp, to move the lower jaw forwards. làm nhiệm vụ là đẩy cái hàm dưới ra trước. And you can see the spaces opening up here because there's a reciprocal distal effect on the upper teeth. Thì ở đây chúng ta thấy là có các cái khoảng thưa giữa các răng ở hàm trên. Điều đó là nó bù trừ cho cái xương hàm trên nó lùi ra sau. But so look where we came from a full class 2 to a class 1. Và khi mà chúng ta chuyển từ cái cấp có loại 2 sang cái loại 1. But if you look at his facial profile, see how his upper lip has come back further because of the headgear effect. Ta nhìn cái mặt nghiêm của bệnh nhân để thấy là cái môi của bệnh nhân nó vẫn còn lép. Cái điều này nó chứng tỏ là nó bị cái hiệu ứng của headgear, nó làm đẩy trên ra sau. So that's to do with the headgear effect of any functional appliance, and also tipping the upper teeth back as well. Thì chúng ta nhớ là khi mà chúng ta làm như vậy thì chúng ta sẽ bị một cái hiệu ứng của headgear, nó sẽ làm cho cái răng cửa trên nó ngả đằng sau. So if you said to me, Jeff, I want to just move my lower jaw forwards to perfect the facial profile, then I would have to say the only way we can comfortably do that is with jaw surgery. Như vậy thì nếu như các bạn nói là thầy ơi bây giờ em chỉ cần muốn là cái hàm dưới nó đưa ra trước thôi, thế thì chắc chắn với các bạn rằng là chỉ có giải quyết được. So we have to be honest to ourselves. What do these functional appliances do? Thì chúng ta phải thành thật với lại bản thân là chúng ta biết là cái hàm chức năng nó giới hạn như nào, chỉ được làm cái gì. So this patient has a severe overcheck and a class 2 buccal relationship.
Để có tương quan lại hai nặng ở phía hai bên và có độ bánh chìa tăng rất nhiều. So, what we're going to do now is put a functional appliance in to bring the jaw forwards. Thì cũng được điều trị bằng hàm chức năng để đưa hàm dưới ra trước. And look at the improvement. We've just used a functional appliance to take this patient from a class 2 to a class 1, and then we treat them with braces, which is very simple in a class 1 situation. Chúng ta có dùng hàm chức năng để đẩy cái hàm dưới ra trước về loại 1, sau đó chúng ta gắn mắc cài cả hai hàm để kích thích răng. And each and every one of you listening to this will be able to do that. Và thầy tin rằng tất cả các bác sĩ chúng ta ở đây đều có thể làm điều này. So Charlie comes in, and Charlie looks very retronathic, very class 2. Cậu bé này đến phòng khám thì với lại cái hàm dưới rất là lồi, điển hình loại 2. And this is the typical class 2 appearance with severe overture. Ở đây là một trường hợp loại 2 điển hình với lại một bánh chìa tăng. So we're going to start off with a Herbst appliance, but it wouldn't matter what type of functional appliance you use, the teeth don't know the difference. Thì bệnh nhân này cũng cần phải đưa hàm dưới ra trước và chúng ta cũng phải dùng ví dụ như là giống hài hốc. Thì bản thân răng nó sẽ không phân biệt được cái loại cái cụ nào mà nó chỉ cần lực. So all we're trying to do is take this patient who's a class 2 to a class 1. Bây giờ tôi muốn là tôi sẽ dịch chuyển nhân về kết quả loại 1. So this is after we finished with our functional appliance. The patient is now a class 1 canine, and we've got spacing here as well, which is great. Thì ở đây chúng ta đã chuyển được về sau một hồi đeo hàm chức năng thì chúng ta đã có cái tương quan loại 1, nhưng mà chúng ta có cách cửa sớm rất nhiều. And then we go ahead and put braces on the upper and lower teeth. Thì gắn hàm trên và hàm dưới. And look at the improvement. Chúng ta nhìn thấy sự cải thiện. So this is before on the left and after on the right. Điều trị ở phía bên trái và sau điều trị phía bên phải. So not absolutely perfect facial, not actually perfect facial profile, but significantly improved. Như vậy thì chúng ta thấy là mặt cũng chưa phải là hoàn hảo lắm, nhưng mà đã thấy một cái sự thay đổi rất nhiều. And now we can make the Herbst appliance even easier, where it can be cast and bonded in place. It used to be very difficult to place. Now it's very easy that anyone can do it if they wanted to. Thì chúng ta thấy là với lại cái hốc bây giờ ấy, thì chúng ta có thể rất là dễ dàng chúng ta gửi rồi là đúc vào trong xưởng rồi. So it's fun, with technology we can make very comfortable appliances now. Với công nghệ thì chúng ta có thể là làm cái hàm này rất đơn giản. So let's discuss now some developmental problems. Bây giờ chúng ta sẽ thảo luận về các cái vấn đề mà liên quan đến sự phát triển. So let's talk about ectopically erupting teeth or impacted teeth. Chúng ta sẽ nói tới các cái răng mà nó bị mọc tại chỗ rồi các răng mọc ngầm. So this girl comes in and we've got a ectopically erupting upper first molar. Như đây là một cô bé đến phòng khám với lại cái răng số 6 nó mọc kẹt. So the problem with that, if we leave that ectopically positioned first molar, it's going to resorb the root and cause the premature loss of the deciduous second molar. Cái vấn đề là nếu như chúng ta không điều trị thì cái răng 6 nó mọc liêu như thế, nó sẽ làm cho tiêu chân răng của răng số 5 và như vậy răng 5 sẽ bị mất sớm. Hey, don't make coffee too. Strong, 2 equals. Yeah, so it's very important that we resolve this situation. Chúng ta sẽ giải quyết cái này rất đơn giản. And the worst thing we can do is to take out the deciduous teeth. Because if we do that,
the deciduous tooth is the best form of space maintaining. Tệ nhất đó là chúng ta nhổ mất cái răng ngang sữa, thì như vậy thì nó sẽ không còn là nó không còn duy trì cái chỗ để cho nó không còn giữ được cái chỗ để cho răng nang vĩnh viễn nó mọc nữa. So ideally, we want to tip that molar back. Ideally. Vì vậy là lý tưởng là chúng ta sẽ phải dựng thẳng cái răng sáo lên. So you can see the impacted upper left first molar here. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy là cái răng sáo bị kẹt. So there are different methods that we can use to disimpact the upper first molar. Chúng ta có thể dùng các cái loại khác nhau để điều chỉnh các cái răng trường hợp như này. We can use all of these, but my preferred method is just a few braces and an orthodontic arch wire. Đây là những cái chúng ta có thể sử dụng. Cái mà tôi trước tiên tôi dùng đầu tiên đó là tôi dùng cái mắc cài. So we basically put an orthodontic arch wire in, just a few teeth, and we can push back that molar. Chúng ta chỉ cần gắn vài cái mắc cài xong chúng ta có lò xo để chúng ta đẩy cái răng sáo ra xa. But it's very important that we don't put a bracket on that deciduous second molar because that tooth has already undergone significant resorption. Cái điều quan trọng là chúng ta đừng gắn mắc cài lên trên cái răng nang, bởi vì răng nang nó đã bị tiêu trên răng nhiều rồi. The good news is once we get that tooth out of the impaction, that deciduous second molar will no longer resorb any further and can be a functional tooth for many years to come. Có một cái điều thú vị đó là khi chúng ta đẩy được cái răng sáo ra khỏi cái điểm kẹt thì lúc này cái răng nang của chúng ta sẽ bảo vệ được nó và nó vẫn đóng cái chức năng tốt. And another reason why you need to resolve this is look at the over-eruption that's already occurred on the opposing first molar tooth. Đây là chúng ta thấy là do là cái răng sáo trên nó kẹt trên là răng dưới, cái răng sáo nó dài trồi lên. Okay. Hopefully we might finish it for for afternoon tea at quarter to 3. Yeah. Thế thì thầy nói là chúng ta sẽ nghỉ giải lao khoảng 3 giờ đến 15 nhé. Các thầy buồn ngủ quá rồi. If we can, that'd be great. So let's discuss serial extraction. Bây giờ chúng ta nói về cái nhổ răng của hướng dẫn. So serial extraction, usually what happens is there's a lack of space in the anterior segment, especially for the upper laterals. Nhổ răng có hướng dẫn thì chúng ta thường là gặp và chúng ta thường chỉ định những trường hợp là thiếu khoảng rất nhiều ở vùng răng phía trước. So traditionally, we would take out the deciduous canines to allow space then for the upper laterals to erupt, for the lateral incisors to erupt. Kinh điển mà nói thì trước kia là chúng ta sẽ là nhổ cái răng răng và nhổ răng ba sữa sớm để cho răng hai nó mọc, vì do trước nhiều quá. But we are what we call robbing Peter to pay Paul, because now there's no space for the permanent canines to erupt. Nhưng mà chúng ta lại gặp một cái khó khăn, đó là khi chúng ta nhổ mất cái răng ba sữa thì chúng ta sẽ không có chỗ để cho răng ba vĩnh viễn nó mọc. So now what we do is take out the deciduous first molars to enhance the eruption of the underlying first premolar. Vì vậy mà chúng ta lại phải đổ tiếp ở răng số 4 để cho răng ba vĩnh viễn nó mọc lên. And then we take out the first premolar before the canine erupts, so the canine can actually drop in a good position. Và thường là khi chúng ta nhổ cái răng 4 sữa đi thì cái răng 4 vĩnh viễn nó sẽ mọc sớm. Khi răng 4 vĩnh viễn nó mọc thì chúng ta nhổ răng 4 vĩnh viễn để cho răng 3 nó mọc lên, nó sẽ chiếm cái khoảng đó. And then we place braces to do the fine tuning. Sau đó thì chúng ta sẽ gắn mắc cài cả trên cả dưới để chỉnh. So with serial extraction, there's a lack of space for the canines to come through. And what is critical is to make sure the first premolars are removed before the canines erupt.
Và đấy thì cái mà nhổ răng có hướng dẫn thì chúng ta thường gặp đó là bị thiếu chỗ nhiều, cho đến khi mà nhổ răng ba sữa thì không có chỗ cho răng ba vĩnh viễn mọc, chúng ta sẽ phải nhổ răng 4 sữa. Và chúng ta nhớ rằng là chúng ta đảm bảo làm sao mà cái răng 4 vĩnh viễn nó phải mọc trước khi răng ba vĩnh viễn nó mọc. So we take out the deciduous first molars to enhance the eruption of the underlying first premolars. Để kích thích mọc của răng số 4 vĩnh viễn. And then we remove those teeth to allow the canines to come through. Sau đó thì nhổ nốt cái răng 4 để cho răng 3 mọc. And then we go ahead and put braces on. Và sau đó thì chúng ta đã mắc cài. Now this patient is quite fascinating and taught me an enormous amount. Thì đây ví dụ như đây là một trường hợp nữ có nhổ răng có hướng dẫn. So this patient came in and you can see the severity of the crowding. No space available here at all for the upper canine. Lack of space in this anterior segment. Thì ở đây chúng ta thấy là ở phía bên trái là thiếu hoàn toàn chỗ, nó không còn chỗ để cho răng ba mọc nữa. Còn ở phía bên phải thiếu chỗ cho răng ba. So I actually told the mother she needed serial extraction. Và tôi đã nói với mẹ bé này là sẽ phải nhổ răng có hướng dẫn. And the mothers, I never saw them again. They arrived back 3 years later. Sau đó thì tôi không gặp được bé này nữa mà mãi sau 3 năm thì tôi gặp. And 3 years later, look at the extent of the crowding. 3 năm sau đó thì chúng ta nhìn thấy răng như thế này. And they said to me, Dr. Hall, I wish I took your advice back then. Thế và mẹ đến đây thì mẹ có nói với tôi là tôi tiếc quá, đáng lẽ mà nghe lời bác sĩ Hall cách đây 3 năm. Because now this is a really difficult case which we have to we have to take out these premolar teeth, retract the canines back, and then we've got to move the laterals right across and get the roots in the right position as well. Vì bây giờ nếu chúng ta điều trị thì chúng ta lại phải nhổ răng 4, xong sau đó để kéo răng 3 về đúng vị trí, và đồng thời nữa là đẩy cái răng số 1, 2 ra phía ngoài, giật chân ra mọc tít ở trong cái vòng miệng. Thì chuyện là chúng ta đưa cái chân răng nó ra phía ngoài rất là vất vả. So the ideal conditions for serial extraction are basically someone who's got severe crowding, 10 millimeters or Vậy more thì crowding. cái trạng lý tưởng cho cái nhổ răng có hướng dẫn đó là phải cắt hài hòa kích thước giữa răng và hàm nghiêm trọng, thường trên 10 mm. And a minimal overjet and a minimal overbite. Nhân này có độ cấn trùng cấn chìa tối thiểu. And ideally, the first premolars must erupt ahead of the canines. Mặt lý tưởng thì răng 4 vĩnh viễn phải mọc trước răng 3. And once again, ideally, good inclination of the upper and lower incisors. If possible, for those teeth to be slightly proclined. Lý tưởng thì đó là phải có độ nghiêng tốt của cái răng cửa trên, cái răng cửa dưới để chúng ta có thể ngả răng cửa trên, răng cửa dưới ra phía trước một chút. And once again, they should be a class 1 skeletal relationship. Lý tưởng phải có là tương quan xương lại một. So we don't like to do serial extractions if they're a severe class 2 or severe class 3. Chúng ta sẽ không nhổ răng có hướng dẫn trong cái trường hợp mà bệnh nhân để có loại 2 hay loại 3 này. Or if they've got congenitally missing teeth, that can complicate our life. Hoặc là bệnh nhân này có thiếu răng bẩm sinh, vì cái điều này nó sẽ làm cho tình huống nó sẽ khó khăn hơn rất nhiều. So let's show you some patients. Tôi sẽ chỉ cho các bạn một số bệnh nhân. So this patient has no space at all for the 1-2, the 2-2, and no space at all for the lower left lateral. Bệnh nhân này cũng không có khoảng do 1-2, 1-3, do 1-2 và 2-2, đồng thời cũng không có khoảng cho răng số 3-2. So not only is there no space for the lower left lateral, but we've also got crowding this anterior segment as well. Ngoài là không có khoảng cho răng số 3-2 mà thì nó còn là cái khúc vạch phía trước nó rất là nặng. So we go ahead and we took out the deciduous canines
to allow room for the laterals to come in. Đầu tiên là nhổ răng nanh để tạo chỗ cho răng số 2 đi ra. But at the same time, we made a decision to do this under general anesthetic, avoid lots of extractions, and Và tiếp đó, so we took out the deciduous canines as well. We took out the deciduous first molars and the underlying first premolars under general tiếp đó anesthetic. là chúng ta sẽ phải gây tê để chúng ta nhổ tiếp răng số 4. So we Sau đó took, nữa là tức là răng số 4 sữa và sau đó là răng 4 vĩnh viễn. so we took all of that out, and so now all we're going to do, one set of extractions, we're just going to wait until the permanent teeth come through. Rồi chúng ta sẽ chờ để xem để cho các răng nó mọc. Here they are. We've done no braces, we've just done serial extraction. Đây là cái mà khi bệnh nhân đến là hoàn toàn chưa có chỉnh mắc cài gì cả, chỉ có là nhổ răng có hướng dẫn thôi. Now he still requires braces to do the fine tuning, but Ở đây là bệnh nhân vẫn cần phải có gắn mắc cài để chỉnh các răng. once again, have we reduced the severity of his initial malocclusion? And the answer is yes. Thì cái câu hỏi đặt ra là liệu chúng ta đã làm giảm cái độ nghiêm trọng hay chưa? Thì câu trả lời chính là yes, là có, chúng ta đã làm giảm mức độ trầm trọng. And I have hundreds of these patients to show you over time, but let's look at one other. Tôi có khoảng hàng trăm bệnh nhân để tôi sâu cho các bạn. So here we are, we've got, once again, no space for the canines at all. The canines are totally blocked out. So if we left them, he would end up looking like Dracula. Nếu như mà chúng ta không mặc kệ như vậy thì trông về sau về độ cắn trông rất là xấu. So we're now going to take out the premolars, and we're going to take out the deciduous molars and the underlying premolars under GA. Thì chúng ta thấy là ở đây chúng ta sẽ phải nhổ răng số 4, sau đó là để cho chúng ta nhìn thấy răng vĩnh viễn nó nằm ngay ở dưới sữa. And now we just wait for all the permanent teeth to come through, and we've got a simple case of just putting braces on to align the teeth. Và sau khi nó mọc lên thì chúng ta sẽ mắc cài. And this case took 15 months in braces. So if we choose the right case, this can work beautifully. Thì chúng ta phải chọn chỉ định đúng. But we must choose the right case. Ta phải chọn cái ca đúng. So for example, here, this girl comes in, and we would all have to say, she's got a lot of crowd. Ví dụ như ở đây bệnh nhân đến với khớp khểnh rất là nặng. So in a case like that, we would start off by taking out the deciduous canines to allow room for the permanent teeth to realign. And we would do that on both the upper and the lower arch. Thì ở đây chúng ta cũng nhổ cái răng nanh và sau đó thì chúng ta để chỗ có chỗ cho các cái răng cửa tự nó sắp xếp đều nha. So here we are. We've taken out the deciduous canines, but now our issue is look at how close the 3s are to the 4s in their eruption sequence. Trên nhìn trên phim pano, ta thấy là cái răng số 3 nó mọc ngay sát cái răng số 4. Mọc rất sát răng số 4. So now we're going to take out 4s and the deciduous molars all under GA. Thì chúng ta sẽ phải nhổ răng sữa đồng thời nhổ răng vĩnh viễn luôn. So now we're going to take out the 4s and the Ds. Là chúng ta đã nhổ răng 4 và nhổ răng sữa Y, là răng số 4 sữa và răng số 4 vĩnh viễn.
So 12 months after we've taken out the first premolars and the D's, Sau now we've got a simple case on our hands of putting some braces on to align the teeth. sau 15 tháng nhổ răng và chúng ta nhổ nốt ở cái răng số 5 sữa. Bây giờ là cái răng 5 đã mỏng và chúng ta bắt vào. Okay, so let's talk about utilization of what we call the leeway space. Bây giờ chúng ta nói về cái cách mà dùng cái khoảng leeway. So Nance, this is called the leeway space of Nance. Nan gọi là cái này gọi là leeway space of Nance. So Nance said that the deciduous canine, first molar and second molar was actually bigger, larger in size than the underlying permanent teeth. Yeah. Thì cái khoảng leeway này nó có nghĩa là gì? Có nghĩa là khi chúng ta thấy là cái răng sữa 3, 4, 5 nó sẽ có kích thước gần xa lớn hơn so với kích thước của răng vĩnh viễn 3, 4, 5. Chính vì vậy cái độ chênh lệch, cái kích thước này nó chính là leeway. And this difference in size he termed the leeway space. Cái sự chênh lệch cái khoảng cách thì chính là leeway space. Now, there's more leeway space in the lower arch than there is in the upper arch. Cái khoảng leeway này thì ở dưới nó sẽ rộng hơn ở trên. In other words, the deciduous canine, first molar and second molar are larger compared to the underlying permanent teeth in the lower arch than in the upper arch. Này có nghĩa là gì? Điều này có nghĩa là ở răng 3, răng 4, răng 5 sữa ở hàm dưới thì nó lớn hơn kích thước của răng 3, răng 4, răng 5 viễn, nhưng mà ở hàm dưới thì nó lớn hơn nhiều so với ở hàm trên. There's a theory that this is why you take what's a flush terminal plane in the mixed dentition and it moves to a class 1 because there's more leeway space in the lower arch compared to the upper. Điều này có nghĩa là gì? Nếu như chúng ta có cái tương quan răng sữa, cái mặt phẳng tận cùng là mặt phẳng, thì khi mà răng sữa nó thay đi thì cái răng 6 nó sẽ di chuyển ra trước và chúng ta sẽ có là tương quan răng 6 loại 1. But having said that, there's a lot more to it than just that. Thì chúng ta thấy rằng là để mà nói như vậy thì có nghĩa là chúng ta thấy là cái thứ nhất là chúng ta sẽ phải điều chỉnh nó để làm sao nó về được cái đoạn cuối. What's more important to me though is that when a child is 10 years of age, the canines are already, the lower canines and lower first premolars are already erupted. Cái điều này có nghĩa là ví dụ như là khi mà bệnh nhân đến với chúng ta khoảng 10 tuổi, cái lúc này là răng 3, răng 4 nó đã chuẩn bị nó mọc. But there's what we call the E space, the difference in size between the deciduous second molar and the underlying second premolar. Khoảng leeway cái lúc này nó chỉ còn là cái sự chênh lệch kích thước của cái răng 5 sữa và răng 5 vĩnh viễn thôi. And that E space is nearly 4 millimeters per side. Và chúng ta gọi nó là E space, và cái E space thì nó khoảng 4 mm mỗi bên. Because think about the width of a second deciduous molar is about 10 or 11 millimeters, and the width of the underlying premolar is about 7 millimeters. Tưởng tượng rằng là gì ạ? Mỗi cái chiều rộng gần xa của cái răng 5 sữa thì nó khoảng 10 mm, trong đó thì của răng 5 vĩnh viễn thì nó chỉ 10 mm. So the E space is about 4 millimeters aside. So what that tells me is if we can hold that lower molar from coming forwards, we could get 8 millimeters of space just by holding that lower molar from coming forwards. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu như khi mà trước khi cái răng sữa nó rộng đi, chúng ta giữ lại cái vị trí của răng 6, chúng ta không cho nó di ra trước, có nghĩa là chúng ta đã có dư là 8 mm khoảng ở hai bên. So it's amazing how much space we can obtain
holding these lower molars. So let me show you a case. Thì có nghĩa là chúng ta đã giữ lại được một cái khoảng rất là nhiều. Nếu như chúng ta không cho răng sóng và dịch chuyển ra phía trước. So this patient, you can see, look at the amount of crowding. Just here is the lower left lateral that needs to come through. Ví dụ như là ở đây chúng ta thấy là cái răng số 2 này hoặc ở trong. And you can see the amount of crowding in the anterior segment. Look at the big size of the permanent upper central incisors. Hai cái răng cửa giữa hàm trên thì rất là to. So we took out the deciduous canines once again to try and resolve some crowding of the anterior teeth. Chúng ta sẽ phải nhổ tất cả các răng nanh giữa. But we decided, let's try and treat this patient non-extraction by utilizing this E space if we could. Ta có thử tưởng tượng xem nếu như mà chúng ta không nhổ răng vĩnh viễn và chúng ta chỉ có sử dụng cái khoảng leeway xem chúng ta có giải quyết được các bệnh nhân này không. So we put some braces on the upper teeth to move the upper anterior teeth forwards. Chúng ta gắn mắc cài để làm ngả răng ở trên ra trước. So once we move the upper anterior teeth forwards, we start to put some braces on the lower teeth, holding this E space all the time. Và khi các răng cửa trên nó ngả ra trước, lúc đấy chúng ta đi gắn răng cửa dưới và chúng ta giữ như vậy. So look at the amount of space that we're achieving in the lower arch now. Chúng ta có thể nhìn thấy là chúng ta đã tạo ra được tương đối khoảng dưới. And look at the room that we've got for the canine teeth to now erupt, which we never had previously. Và chúng ta thấy là chúng ta đã tạo được cái khoảng cho răng ba nó mỏng, cái mà trước đó chúng ta không thấy được. So you can see the amount of space that we have now for these canine teeth. Chúng ta thấy là ở hàm trên cũng vậy, chúng ta có dư chỗ để cho răng ba nó mỏng. And you can see how the teeth are lining up. Chúng ta thấy là răng nó đã tự sạch đều. And look at the very nice profile. Có mặt nghiêng rất đẹp. And here we are with a beautiful result treating non-extraction. Và chúng ta có kết quả rất đẹp và được điều trị mà không nhổ răng tiễn. Now, whether you treat this with a serial extraction approach or you do it what we just did, doesn't really matter. Many different ways to treat. Nếu như khi mà chúng ta tiến hành nhổ răng hướng dẫn, chúng ta sẽ được kết quả như vậy và có rất nhiều cái cách để chúng ta có thể làm cái nhổ răng hướng dẫn. So if we look at this girl here, look at the ectopic position of this lower right lateral incisor. Như là trường hợp này chúng ta nhìn ở trên của cái răng số 3 giữa, trên trên của răng số 3 vĩnh viễn. So look at the amount of crowding here, and this is her premolar tooth. Her lower right lateral has drifted right across. Ở đây chúng ta thấy là cái răng số 4 này nó làm lệch ra phía má một chút, xong rồi là cái răng số 2 cả hai bên thì nó lại mọc ra về phía trong răng số 4. So you can see how her canine is basically going to erupt right into her lower right lateral incisor. Và cái răng số 3 nghĩa thì lại mọc về phía của răng số 2. So we organized taking out some deciduous teeth. Và ở bệnh nhân này sẽ phải nhổ tất cả các răng sữa. And we had to put braces on the upper teeth first to move the upper teeth out of the way. Ở hàm trên thì sẽ gắn các cài trước để đưa cái răng 2 ra. And then, once we had some sufficient overjet, we could then move the lower teeth into the right position. Thế và sau một thời gian thì chúng ta sẽ gắn hàm dưới để chúng ta đưa các cái răng nó vào đúng vị trí. So here we are with opening the space to bring this canine in. Ở đây chúng ta dùng cái lò xo đẩy để tạo chỗ cho răng 3. But remember, initially, this lower lateral was right over here.
Chúng ta nhớ là lúc đầu là cái răng 2 nó nằm ở phía trong của răng số 4. Now remember, this is a first phase of treatment. So yes, we still need to do more work on the root of this lateral, but we've resolved and reduced the severity of the initial malocclusion, and that's what we set out to do. Là cái kết quả của cái giai đoạn 1 chúng ta điều trị chỉnh ngang, chúng ta thấy là chúng ta điều trị đến đây là chúng ta dừng lại. Okay. This is her after we finished all the treatment. Đây là hình ảnh bức ảnh của bệnh nhân sau khi mà điều trị. Okay, I think this is a good. Why don't we stop here? We'll have an early afternoon tea, and we'll come back in about half an hour, and we can finish a bit earlier today. Thì nói chúng ta có thể nghỉ giải lao ở đây được không? Xong rồi chúng ta nghỉ giải lao trong vòng khoảng 30 phút và chiều nay chúng ta kết thúc sớm một chút được không ạ? And that way DOE can have a talk to everybody if they want to. Yes. Does that sound okay? Yes. Okay. It's already getting late here, so I'm getting tired. Yes. Xin lỗi các bạn là tôi thấy nó hơi mệt cho nên tôi xin nghỉ sớm một chút. So why don't we come back and say 3:15? Yeah. Chúng ta sẽ khoảng 3:15 chúng ta sẽ vào tiếp. That's okay?